ngày 12 tháng 6 năm 2022 thêm 568 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 12 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 568 ca mắc mới COVID-19, giảm 142 trường hợp so với hôm qua. Số F0 khỏi gấp gần 10 lần, trong ngày không có F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 11 tháng 6 đến 16 giờ ngày 12 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 568 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, giảm 142 ca so với ngày trước đó. Tại 34 tỉnh, thành phố có 378 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 170, Yên Bái 64, Quảng Ninh 25, Nghệ An 22, Đà Nẵng 21, Thái Nguyên 20, Quảng Bình 18, Phú Thọ 18, Lào Cai 17, Thái Bình 16. Vĩnh Phúc 16, Thành phố Hồ Chí Minh 16, Hà Nam 13, Bắc Cạn 13, Ninh Bình 12, Tuyên Quang 12, Lạng Sơn 9, Sơn La 9, Cao Bằng 9, Quảng Trị 9, Thừa Thiên Huế 8, Khánh Hòa 7. Thanh Hóa 6, Hà Giang 6, Hải Dương 6, Hưng Yên 5, Nam Định 3, Lai Châu 3, Bình Phước 3, Bà Rịa Vũng Tàu 3, Hải Phòng 3, Hòa Bình 2, Điện Biên 2, Bình Định 2. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Nghệ An -31, Phú Thọ -29, Nam Định -15. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Đà Nẵng +19, Thừa Thiên Huế +8, Khánh Hòa +7. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 816 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.731.812 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.372 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.724.047 ca, trong đó có 9.550.376 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.602.917, Thành phố Hồ Chí Minh 609.675, Nghệ An 485.055, Bắc Giang 387.636, Bình Dương 383.788. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5.274 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.553.193 ca, thở oxy qua mặt nạ 22 ca, thở oxy dòng cao SFNC 2 ca, thở máy không xâm lấn 0 ca, thở máy xâm lấn 0 ca ECMO 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 11 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 12 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.083 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 11 tháng 6 có 122.944 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 223.511.691 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 200.742.890 liều, mũi 1 là 71.485.667 liều, mũi 2 là 68.816.331 liều, mũi 3 là 1.507.293 liều, mũi bổ sung là 15.022.813 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 43.006.593 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 904.193 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.505.759 liều, mũi 1 là 8.950.958 liều, mũi 2 là 8.554.801 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 5.263.042 liều, mũi 1 là 4.617.162 liều, mũi 2 là 645.880 liều.